Truyền thông Hồng Kông đưa tin rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể tái hôn vì cả hai đang quay phim ở Hang Điên và đã bí mật gặp nhau. Các báo cáo của truyền thông Hồng Kông về việc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể tái hôn thiếu bằng chứng xác thực và chủ yếu là suy đoán và dự đoán của công chúng. Cả hai bên đều chưa lên tiếng công khai về tin đồn tái hôn. Sau đây là tóm tắt các thông tin cụ thể. Báo cáo của truyền thông Hồng Kông dựa trên thông tin cho rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều đang quay phim ở Hành Điền và thường xuyên gặp gỡ riêng tư, đôi khi thậm chí có cả con trai đi cùng, dẫn đến suy đoán rằng họ vẫn đang hẹn hò và có thể tái hôn. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang quay bộ phim mới cùng Phượng Hoàng ở Hành Điền, trong khi Phùng Thiệu Phong cũng đang quay bộ phim mới Mối tình rực lửa cùng với Kinh Thiên ở Hành Điền. Việc cùng làm việc tại một địa điểm tạo điều kiện thuận lợi cho những cuộc gặp gỡ riêng tư của họ. Đưa tin trên truyền thông, mới đây các phương tiện truyền thông đã chụp ảnh con trai của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được trợ lý đưa đến công viên giải trí. Cả Phâng Sao Phâng và Triệu Lệ Dĩnh đều không quay phim vào ngày hôm đó, nhưng họ lại không có mặt để đi cùng con. Điều này đã làm dấy lên nhiều đồn đoán trong cộng đồng mạng. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng tin rằng sự vắng mặt của họ là để tránh làm phiền con cái, vì việc đưa con ra ngoài chơi có thể dễ dàng khiến họ bị công chúng chú ý, nên họ đã nhờ trợ lý trông nom con, và không có lý do đặc biệt nào khác. Tin đồn về sự hợp tác trong một bộ phim truyền hình mới. Hồ sơ sản xuất một bộ phim truyền hình mới của Daylight Entertainment đã bị rò rỉ trên mạng, trong đó Phâng Sao Phâng và Triệu Lệ Dĩnh được liệt kê là những diễn viên tiềm năng, làm dấy lên suy đoán về một sự hợp tác có thể xảy ra sau khi cả hai ly hôn. Tuy nhiên, Daylight Entertainment đã nhanh chóng đưa ra tuyên bố phủ nhận việc Phâng Sao Phâng và Triệu Lệ Dĩnh sẽ đóng vai chính trong một bộ phim truyền hình mới. Phùng Thiệu Phong không chúc mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh. Vào ngày sinh nhật lần thứ 35 của Triệu Lệ Dĩnh, Phâng Sao Phâng không đưa ra bất kỳ tuyên bố công khai nào và cũng không đăng bài trên Weibo để chúc mừng. Trong khi đó, người hâm mộ của Chow Lia Hinh đã chi một khoản tiền lớn để chiếu các video ủng hộ trên màn hình khổng lồ tại các quảng trường lớn ở nhiều thành phố để chúc mừng sinh nhật cô, chiếu 120 lần một ngày trong 2 ngày, với chi phí ít nhất là 18,32 triệu nhân dân tệ. Vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, những bức ảnh hậu trường quay phim của cô cũng được lan truyền, cho thấy cô trong bộ trang phục màu đỏ với lớp trang điểm ấn tượng, trông vừa xinh đẹp vừa cá tính. Ý kiến cư dân mạng. Một số cư dân mạng đã chỉnh sửa ảnh rò rỉ của Phùng Thiệu Phong và Trinh Tiên khi đang quay phim truyền hình mới, xóa Trinh Tiên và thay thế bằng những bức ảnh rò rỉ mới nhất của Triệu Lệ Dĩnh. Điều này cho thấy cư dân mạng vẫn cảm thấy không yên tâm về việc cặp đôi ly hôn. Nếu cả hai thực sự có cơ hội tái hôn, nhiều cư dân mạng sẽ vui mừng và gửi lời chúc phúc. Vào tháng 3 năm 2026, một số bức ảnh mờ đột nhiên xuất hiện trên mạng. Nội dung tin tức là Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bị chụp ảnh đang nắm tay nhau ở Sanlitun. Những lời đồn đoán về việc làm lành giống như một tia lửa rơi vào đống rơm. Mạng internet bùng nổ với sự phấn khích. Không, nó phải được mô tả như một đám cháy âm ỉ, nơi ngọn lửa ẩn dưới lớp tro tàn, nhưng sức nóng lan tỏa đến mọi ngóc ngách trong tích tắc. Hầu như không ai bận tâm điều tra tính xác thực của các bức ảnh, hay nói đúng hơn, tính xác thực không còn quan trọng vào thời điểm đó, ai cũng chỉ cần một cái cớ. Đây là cái cớ để phơi bày câu chuyện cũ và xem xét lại nó dưới góc nhìn của năm 2026. Ngay sau đó, một số người nhanh trí đã tìm ra những bức ảnh hậu trường từ một lễ trao giải hồi đầu năm nay. Trong ảnh, Phâng Sao Phâng đang đứng khuất trong bóng tối ở rìa đám đông. Mặt anh ta hướng về phía sân khấu, người nhận giải trên sân khấu là Triệu Lệ Dĩnh. Bố cục của bức ảnh hậu trường đó khá thú vị. Phùng Thiệu Phong nằm trong vùng bóng mờ, trong khi sân khấu được chiếu sáng rõ nét. Cảm giác về khoảng cách thị giác này được hiểu là sự dõi theo ánh nhìn. Không thể nói rằng cách giải thích này hoàn toàn vô lý, nhưng nhiếp ảnh đôi khi là một kỹ thuật tạo ra những sự trùng hợp và hiểu lầm. Nó ghi lại một khoảnh khắc duy nhất và sau đó khoảnh khắc đó tách rời khỏi tất cả các bối cảnh trước và sau nó, trôi nổi một mình, mang theo bất kỳ ý nghĩa nào mà mọi người sẵn lòng gán cho nó. Một cái bắt tay mờ ảo ở Sanlitun, một ánh nhìn trìu mến từ một góc của lễ trao giải. Hai sự kiện riêng lẻ, được kết nối nhẹ nhàng bởi sợi chỉ thời gian, tạo nên một câu chuyện mới mà người ta có thể suy ngẫm rất lâu. Cốt lõi của câu chuyện luôn là mối quan hệ, những điều đã kết thúc và những điều có thể bắt đầu lại. Cuộc sống riêng tư của những người nổi tiếng do đó bị chia nhỏ thành các đoạn có dấu thời gian, cho phép mọi người ghép chúng lại với nhau. Hình dạng tu được thường phản ánh trạng thái tâm lý của người đã hoàn thành trò chơi xếp hình. Việc các cặp đôi tái hợp sau khi chia tay có thể cho thấy họ vẫn còn tình cảm dành cho quá khứ. Những người chỉ nhìn thấy sự cường điệu và trùng hợp ngẫu nhiên có thể đã quen với các quy tắc vận hành của giao thông. Quan sát toàn bộ quá trình một cách bình tĩnh, nó giống như một màn trình diễn tâm lý tập thể không có kịch bản. Những bức ảnh chỉ là đạo cụ, điều thực sự đang diễn ra chính là suy nghĩ và ý định của những người chứng kiến. Và đó là cách mọi chuyện đã xảy ra, rồi nó sẽ bị lu mờ bởi một điều gì đó mới mẻ hơn. Internet có trí nhớ kém, nhưng khả năng liên tưởng của nó lại mạnh mẽ đến đáng sợ.
bạn luôn có thể tìm thấy một bóng dáng quen thuộc giữa một Đồng Lệ Dĩnh đứng bên cạnh, mặc áo khoác dài màu be và đeo khẩu trang che gần hết khuôn mặt. Họ trao đổi vài lời thì thầm, nhìn bóng dáng đứa trẻ bước vào cổng trường, rồi quay người lên xe và lái đi, không có sự tiếp xúc thân thể, không có việc đi cạnh nhau, toàn bộ quá trình, nếu tính đúng thời gian, diễn ra chưa đầy 3 phút. Truyền thông đã ghi lại cảnh tượng này một lần nữa, vài tháng trước đó, vào tháng 9 năm 2025, ngày đầu tiên đi học, cảnh tượng gần như y hệt. Người cha ngồi xổm xuống buộc dây ba lô, và người mẹ với tay ấn vành mũ của con xuống. Những hành động ấy tự nhiên đến mức khiến người xem cảm động. Trên mạng luôn có hai luồng ý kiến trái chiều, một bên cho rằng cảnh tượng ấy quá trang nghiêm đến mức khiến người ta rơi nước mắt, tất cả vì lợi ích của những đứa trẻ, bên kia lại khẳng định rằng nước mắt không thể che giấu được sự ấm áp của quá khứ. Những lời đồn đoán về việc họ tái hôn đã xuất hiện kể từ khi giấy ly hôn có hiệu lực. Vào tháng 1 năm 2026, họ được chụp ảnh khi lần lượt bước vào cùng một khu biệt thự trên đường vành đai 4 phía đông Bắc Kinh. Chỉ việc họ lần lượt bước vào thôi cũng đủ để khơi dậy một làn sóng suy đoán mới. Phản hồi từ phía công ty quản lý luôn là những lời lẽ sáo rỗng, đời tư, không bình luận, hoặc đơn giản hơn là phủ nhận hoàn toàn. Mối quan hệ của họ được định nghĩa chính thức là một dự án hợp tác liên quan đến cha mẹ của họ. Tôi nghe nói họ có một nhóm WeChat với cái tên nghe giống như một nhóm điều phối công việc, nhóm dự án nuôi dạy con cái A và B. Trong suốt học kỳ, Phùng Thiệu Phong sống gần trường và việc đưa đón con là công việc hàng ngày của anh ấy. Triệu Lệ Dĩnh đang quay phim ở xa và họ gọi video cho nhau 1 tiếng mỗi ngày mà không hề bỏ sót. Con trai cô ấy đang chơi piano ở phía bên kia màn hình, trong khi cô ấy ở phía bên này che mặt bằng một kịch bản đang mở, không ai có thể nhìn thấy màu mắt của cô ấy sau kịch bản đó. Kỳ nghỉ hè và kỳ nghỉ đông được sắp xếp luân phiên. Cảnh vật trong tranh vẽ của bọn trẻ cũng thay đổi, lúc thì là những bức tường đỏ của Tử Cấm Thành, lúc thì là những vỏ sò trên bãi biển Tam Á. Sự phân công lao động rất rõ ràng, và việc ghi chép sổ sách được thực hiện tỉ mỉ. Sự hợp tác hiệu quả này được xây dựng dựa trên việc định hình lại đế chế sự nghiệp của mỗi người. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã sử dụng một phím tắt. Các vai diễn như phụ nữ nông thôn, luật sư và cô gái thị trấn nhỏ liên tục đến với cô, giúp cô thoát khỏi hình tượng thần tượng trong phim cổ trang và bước vào lĩnh vực phim hiện thực. Giải thưởng, hợp đồng quảng cáo, đầu tư và danh hiệu liên tục đến. Vào tháng 11 năm 2025, cô được chụp ảnh đang băng qua đường cùng con mình, và sau đó, một cách bất thường, cô lên tiếng với tư cách là một người mẹ, yêu cầu công chúng cho cô một chút không gian riêng. Những lời nói đó, dù nhẹ nhàng, nhưng đã bộc lộ một quyết tâm mạnh mẽ bên trong. Tốc độ nhận vai diễn của Phân Sao Phân đã chậm lại, thỉnh thoảng trên phim trường, trong giờ nghỉ giải lao khi chờ thiết lập ánh sáng, anh ấy lại lấy điện thoại ra xem. Trên màn hình là một bức vẽ nguệch ngoạc mà con trai anh gửi cho anh hôm qua, một bức vẽ 3 người nhỏ nắm tay nhau, màu sắc tràn ra ngoài đường viền. Anh ấy nhìn chằm chằm vào nó một lúc lâu, rồi tắt màn hình. Khi ánh sáng mờ dần, khuôn mặt hơi mờ của anh ấy phản chiếu trong bức ảnh. Cách họ xử lý mối quan hệ này giống như việc điều khiển một nhạc cụ chính xác. Cảm xúc được lưu trữ và niêm phong, và quá trình hợp tác diễn ra suôn sẻ. Đối với người ngoài, mọi thứ dường như hoàn hảo, phù hợp với mọi kỳ vọng về tính hợp lý và phép tắc. Chỉ những cảnh quay ngắn ngủi khi họ ở bên nhau, những khoảnh khắc nhìn chằm chằm vào kịch bản sau cuộc gọi video mới giống như một vài dòng mã trong nhật ký chương trình mà không thể giải mã một cách trơn tru. Thời gian cứ thế trôi đi, câu chuyện của họ đã lùi xa rồi, ít nhất, đó là những gì được ghi chép trong tất cả các tài liệu công khai. Phùng Thiệu Phong đã chọn một con đường khác, ngay sau khi ly hôn, các dự án diễn xuất của anh không gây được tiếng vang lớn. Mọi người thường thêm cụm từ, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, trước tên anh. Sau đó, anh gần như rút lui khỏi ánh hào quang công chúng, chuyển sang diễn kịch để trau dồi kỹ năng. Anh ấy đã giảm 15 pound, khoảng 7 kg, trong thời gian quay phim, sang Gan Linh. Sau đó, bộ phim Mặt trời mọc giữa trưa của anh ấy đã được chọn tham dự liên hoan phim Venice. Mọi chuyện đã thay đổi trong mùa phim Tết Nguyên đán năm 2026. Pegasus 3 thu về 4,2 tỷ nhân dân tệ, và anh ấy vào vai quản lý đội đua trong phim, một vai diễn được đánh giá là khá tốt. Biệt danh thiếu gia dần biến mất, và giờ đây khi mọi người nhắc đến anh ấy, họ nói anh ấy là một diễn viên biết khiêm nhường. Trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy nói rằng mỗi bước đi đều quan trọng và thời gian sẽ trả lời. Nghe có vẻ hơi sáo rỗng, nhưng dường như điều đó rất đúng với anh ấy. Tất nhiên, cuộc sống không chỉ có diễn xuất. Năm 2025, anh ấy đã nhiều lần bị chụp ảnh cùng một người phụ nữ ngoài ngành giải trí. Người phụ nữ này kém anh ấy 19 tuổi, chỉ trong vòng 6 tháng, anh ấy đã được bắt gặp đi cùng cô ấy 12 lần. Trong siêu thị và trên đường phố, thỉnh thoảng anh ta lại hất tóc. Có người đã tìm lại những video cũ nói rằng anh ta cũng từng làm vậy với Triệu Lệ Dĩnh. Không phải từng, mà chắc chắn là anh ta đã làm vậy.
Một số người quan sát tinh ý đã chỉ ra rằng đôi giày Yeezy mà cả hai đang mang có cùng kiểu dáng với đôi giày mà Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã mang cách đây 3 năm. Anh ta chưa thừa nhận điều này, nhưng cũng không lên tiếng phủ nhận. Mọi chuyện cứ thế được để yên, phía Triệu Lệ Dĩnh đã có động thái rõ ràng hơn. Vào tháng 11 năm 2025, công ty quản lý của cô đã trực tiếp tung ra những bức ảnh. Họ đang ở trên bãi biển, nắm tay nhau, với chú thích cuối cùng, em đã chờ anh. Điều này chính thức đặt mọi chuyện lên bàn cân. Cô ấy nở nụ cười rạng rỡ, viên kim cương trên chiếc nhẫn của cô ấy khá bắt mắt. Tất cả các bình luận đều tích cực và các chủ đề thịnh hành đều nói rằng cô ấy xứng đáng được hạnh phúc. Điều này hoàn toàn trái ngược với 4 năm trước khi cô ấy ly hôn và nhiều người nói rằng cô ấy chỉ tập trung vào công việc và có một trái tim lạnh lùng. Thời gian chắc chắn sẽ mang đến một số câu trả lời. Mặc dù những câu trả lời đó có thể khác với những gì nhiều người ban đầu mong đợi. Câu chuyện về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thường được kể lại bắt đầu từ bộ phim truyền hình năm 2008, Mùa xuân khóa kín. Việc ghép đôi cậu chủ trẻ và cô hầu gái là một mô típ rất phổ biến trong các bộ phim truyền hình thời đó. Sau đó, cô hầu gái trở thành nhân vật chính trong khi con đường của cậu chủ trẻ lại phức tạp hơn. Đến năm 2016, Tôn Ngộ không 3 được phát hành và những tin đồn bắt đầu lan truyền. Bước ngoặt thực sự là bộ phim truyền hình Câu chuyện Minh Lan năm 2018. Đạo diễn từng đề cập đến một chi tiết, những cảnh quay chung của họ thường được hoàn thành chỉ trong một lần quay. Sự mượt mà đó không phải do kỹ năng diễn xuất, mà là do sự đồng điệu trong nhịp sống của cả hai. Trước khi bộ phim kết thúc phát sóng, vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cả hai đã trực tiếp tuyên bố giấy đăng ký kết hôn. Họ đã bỏ qua tất cả các bước chính thức để công bố mối quan hệ của mình. Con trai tôi sinh vào tháng 3 năm 2019. Vào tháng 4 năm 2021, một thông báo đã được đưa ra nêu lý do là bị xa cách trong thời gian dài. Từ lúc bắt đầu đến lúc hoàn thành, quá trình này mất chưa đầy 3 năm. Tuyên bố đó được viết một cách hoàn hảo, hứa sẽ cùng nhau nuôi dạy đứa trẻ. Nhìn lại thì đây có lẽ là câu chân thành nhất trong toàn bộ sự việc. Một bức ảnh chụp hậu trường lễ trao giải Fashion Award 2026 đã được lan truyền rộng rãi. Triệu Lệ Dĩnh cầm chiếc cúp và nở nụ cười rạng rỡ. Cách đó không xa, Phân sau Phân đứng đó, ánh mắt dán chặt vào cô. Không có sự giao tiếp, không có sự gần gũi. Đây là khuôn mẫu cho hầu hết các bức ảnh chụp chung hiện tại của họ. Những tương tác cần thiết phát sinh từ con cái với sự kiểm soát khoảng cách chính xác và trang trọng. Mọi diễn giải mang tính kịch tính đều chỉ là sự thêm thắt của chính người xem. Người này vẫn đang sinh hoạt như thường lệ, chăm sóc con cái và quay phim, và có lẽ một chương mới trong cuộc đời họ đã bắt đầu. Con trai tôi từng trả lời bằng ngôn ngữ trẻ con khi được hỏi, bố mẹ con không sống cùng nhau, nhưng con hạnh phúc gấp đôi. Nhiều người vẫn nhớ những lời này, không? Phải nói rằng chính một trạng thái hoàn chỉnh nhất định trong ngôn từ đã khiến mọi người nhớ đến chúng. Mỗi sự khởi đầu mới không thể xóa nhòa dấu vết của quá khứ. Nhưng giờ đây, vết sẹo đó chỉ còn là một vết sẹo mà thôi. Vào ngày 15 tháng 3 năm 2026, tại cổng một trường quốc tế ở Thượng Hải, Phân sau Phân bước ra khỏi xe cùng với cô con gái 7 tuổi, Xiang Xiang, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đứng bên cạnh anh. Hai người trao đổi vài lời nhỏ nhẹ, nhìn con mình bước vào trường, rồi lên xe riêng và rời đi. Toàn bộ quá trình diễn ra chưa đầy 3 phút, không có cái ôm hay đi cạnh nhau. Khoảng 6 tháng trước, vào ngày đầu tiên đi học tháng 9 năm 2025, một cảnh tượng tương tự đã được ghi lại. Phân sau Phân quỳ xuống buộc dây ba lô cho Xiang Xiang, trong khi Triệu Lệ Dĩnh giúp chỉnh lại vành mũ cho đứa trẻ. Những động tác trông khá tự nhiên. Sau khi những hình ảnh này được đăng tải lên mạng, cư dân mạng đã có những ý kiến trái chiều. Một số người cho rằng họ đang quá giữ thể diện vì con mình, trong khi những người khác lại nói rằng mắt không biết nói dối và chắc chắn vẫn còn tình cảm. Trong đó, họ có một nhóm WeChat riêng, dường như được gọi là nhóm dự án nuôi dạy con cái A và B, và sự phân công lao động rất rõ ràng. Vì Triệu Lệ Dĩnh sống gần trường hơn nên anh ấy chủ yếu chịu trách nhiệm đưa đón học sinh. Khi Triệu Lệ Dĩnh quay phim ở thành phố khác, ngày nào cô cũng gọi video cho con mình 1 tiếng đồng hồ mà không hề bỏ sót. Thỉnh thoảng, khi con cô chơi piano, cô sẽ dùng kịch bản để che đi đôi mắt đỏ hoe của mình. Trong những kỳ nghỉ đông và hè, hai người sẽ thay phiên nhau đưa Xiang Xiang đi du lịch. Trong tranh của Xiang Xiang, có hình ảnh những bức tường đỏ của Tử Cấm Thành mà bà đã thấy cùng cha ở Bắc Kinh, và những vỏ sò mà bà đã sưu tầm cùng mẹ ở Tam Á. Một số nhà tâm lý học trẻ em cho rằng mô hình nuôi dạy con ngầm giữa cha mẹ ly hôn có tác động ít nhất đến sự phát triển của trẻ và tốt hơn nhiều so với sự đối kháng lẫn nhau. Theo số liệu liên quan, khoảng 30% người nổi tiếng trong ngành giải trí đã ly hôn và cùng nhau ở Givenchy. Sau đó, cô thành lập studio riêng và dấn thân vào lĩnh vực đầu tư, và mọi người bắt đầu gọi cô là Sếp Triệu. Vào tháng 11 năm 2025,
Các phương tiện truyền thông đã chụp ảnh cô ấy đưa Xiang Xiang băng qua đường. Cô ấy đã đưa ra một tuyên bố công khai hiếm hoi, kêu gọi bảo vệ quyền riêng tư của trẻ vị thành niên. Chính lúc đó mọi người mới nhận ra rằng cô ấy không chỉ ngày càng giỏi giang hơn trong sự nghiệp mà còn trở nên dịu dàng và tự tin hơn trong vai trò người mẹ. Ngược lại, những ngày đầu sau khi ly hôn của Phùng Thiệu Phong lại không hề suôn sẻ. Các tác phẩm của ông vào thời điểm đó chỉ nhận được sự đón nhận hời hợt và bất cứ nơi nào ông đến, mọi người đều gọi ông là chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, một biệt danh khó mà xóa bỏ được. Sau đó, ông giảm bớt các hoạt động xuất hiện trước công chúng và trau dồi kỹ năng diễn xuất trên sân khấu. Ông thậm chí đã giảm 15 kg cho bộ phim Sang Gan Linh, và vai diễn của ông trong The Sun Rises in the Sky đã được đề cử tại Liên hoan phim Venice. Bước ngoặt thực sự đến vào dịp Tết Nguyên đán năm 2026 khi bộ phim thu về hơn 4,2 tỷ nhân dân tệ và vai diễn người quản lý đội bóng của anh nhận được sự công nhận rộng rãi. Phùng Thiệu Phong hiện tại không còn là diễn viên từng được gọi là thiếu gia nữa. Giờ đây anh ấy có thể bình tĩnh hơn và tập trung nghiên cứu vai diễn. Trong một cuộc phỏng vấn, anh ấy nói, mỗi bước đi đều quan trọng, thời gian sẽ trả lời. Thực tế, trong khi cả hai đều tỏa sáng trong sự nghiệp, đời sống tình cảm của họ cũng phát triển theo những hướng mới và không phải lúc nào cũng xoay quanh nhau. Vào năm 2025, Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần bị chụp ảnh cùng một người phụ nữ ngoài ngành giải trí, được cho là trẻ hơn anh 19 tuổi. Trong 6 tháng tiếp theo, hai người được chụp ảnh cùng nhau khoảng 12 lần khi đi mua sắm ở siêu thị và đi dạo cùng nhau. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn vô thức vuốt tóc cô ấy sang một bên. Một số cư dân mạng nhận thấy rằng đôi giày Yeezy mà cả hai đang mang có cùng kiểu dáng với đôi giày mà Phùng Thiệu Phong từng mang cùng Triệu Lệ Dĩnh 3 năm trước, nhưng Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ thừa nhận hay phủ nhận mối quan hệ này. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, vào tháng 11 năm 2025, công ty quản lý của cô đã tung ra một loạt ảnh cô nắm tay một người trên bãi biển, kèm theo chú thích cuối cùng, em đã chờ anh, chính thức công bố mối quan hệ mới của cô. Trong bức ảnh, cô ấy trông rất thư thái và chiếc nhẫn kim cương trên ngón tay áp út rất bắt mắt. Vào thời điểm đó, hashtag Triệu Lệ Dĩnh xứng đáng được hạnh phúc thậm chí còn trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Ai mà ngờ được rằng 4 năm trước, khi ly hôn, cô ấy lại bị một số người chỉ trích là lạnh lùng và chỉ tập trung vào sự nghiệp. Giờ đây, mọi người đều chân thành chúc cô ấy mọi điều tốt đẹp. Nhiều người có thể đã quên rằng họ quen biết nhau từ rất lâu rồi. Khi họ quay bộ phim Locking Up Spring năm 2008, Phùng Thiệu Phong là nam chính, còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một diễn viên phụ đóng vai người hầu gái. Không ai ngờ rằng hơn 10 năm sau, hai người lại có nhiều tương tác đến vậy. Hai người vướng tin đồn hẹn hò trong quá trình quay phim Tôn Ngộ 03 năm 2016 và chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh của họ tiếp tục ngoài đời thực trong quá trình quay phim Mệnh Mãn Minh Lan năm 2018. Tôi nghe nói rằng khi quay những cảnh cùng nhau, họ thường diễn đúng ngay từ lần đầu tiên. Đạo diễn nói rằng sự ăn ý giữa họ không phải là điều có thể diễn xuất được mà là điều đến từ việc sống chung với nhau. Vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh năm 2018, cả hai đã trực tiếp tuyên bố kết hôn mà không tiết lộ quá trình hẹn hò, tiến hành mọi việc chỉ trong một bước. Tháng 3 năm 2019, con trai của họ, Xiang Xiang, chào đời. Lúc đó, mọi người đều nghĩ rằng họ sẽ hạnh phúc mãi mãi. Thật bất ngờ, vào tháng 4 năm 2021, cả hai đã đưa ra tuyên bố ly hôn, nói rằng họ đã chia tay trong hòa bình do dành quá nhiều thời gian xa nhau và hứa sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái.